Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 142, sau khi được Diệp Phàm cứu mạng, hai huynh đệ Cơ Tử Nguyệt đã mau chóng phóng người đi trở về Cơ gia. Còn Diệp Phàm, thời gian qua đi, không lâu sau, ở trong tiên phủ, anh ấy đã lại một lần nữa di chuyển để tìm kiếm đồ tốt cho mình. Tuy nhiên, trong lúc Diệp Phàm đang di chuyển, anh ấy lại vô tình nhìn thấy phương xa xuất hiện dị tượng. Bởi vậy, anh ấy liền tới gần. Vừa tới nơi, anh ấy vừa vặn thấy Yến Vân Loạn đang độ kiếp, còn trên trời cao là lôi điện khủng bố đang chuẩn bị đánh xuống. Không chần chừ, Diệp Phàm liền giương cung và phóng về phía đối thủ, bị tập kích bất ngờ, Yến Vân Loạn lập tức tránh né mũi tên và phá tan nó. Ngay sau đó, một trận chiến giữa hai người diễn ra, trong tay Diệp Phàm, bảo thuật liên tục phóng về phía đối thủ, khiến Yến Vân Loạn phải gấp rút né tránh. Chỉ trong tích tắc, hư không đã ngập tràn từng cây cột khổng lồ liên tục đâm về phía Yến Vân Loạn. Tuy nhiên, tên kia cũng không phải dạng vừa, trong lúc tránh né, trường thương trong tay hắn cũng không ngừng vung lên, phá vỡ toàn bộ công kích của Diệp Phàm. Làm xong, trường thương trong tay hắn đã lập tức lao tới, rồi bổ thẳng xuống đỉnh đầu Diệp Phàm, khiến nam chính phải tránh né. Thế nhưng, so với Diệp Phàm, Yến Vân Loạn vẫn còn kém xa. Chỉ một hồi giao chiến ngắn ngủi, hắn ta đã bị Diệp Phàm một búng tay hất văng ra xa. Đến lúc này, Yến Vân Loạn đã cay cú, hắn ta liền vung tay, trên trời cao xuất hiện từng vòng ánh sáng, bảo thuật của hắn được thi triển. Nháy mắt, cơ thể tên kia như được cường hóa, chiến lực tăng mạnh, hắn như mũi tên phóng về phía Diệp Phàm đánh tới. Vài lần va chạm, Diệp Phàm lập tức cảm nhận được sự khác biệt. Không chậm trễ, anh ấy liền ra một trong 3 bảo ấn mình đoạt được và thi triển. Theo cái vung tay của Diệp Phàm, nhân thiên ấn với 3 tầng phù văn lần lượt được xuất ra. Ngay khi Yến Vân Loạn đánh tới, từng tầng phù văn bị phá vỡ. Cũng vì vậy, thân thể của Diệp Phàm lập tức bị tên này đẩy lùi, thân hình liên tục bị đẩy lên tới tận trời cao, hai người giao chiến cực kỳ ác liệt. Tuy nhiên, ấn này vỡ, Diệp Phàm lại tiếp tục thi triển ấn tiếp theo, chẳng mấy chốc hàng chục tầng phù văn được xuất ra. Mỗi lần phá vỡ nó, Yến Vân Loạn lại càng hung hăng hơn. Thế nhưng, cũng trong lúc chiến đấu, Diệp Phàm lại vô tình ngộ ra đạo trong nhân thiên ấn. Nhất thời, anh ấy rơi vào cảm giác minh ngộ, từng khung ảnh kỳ dị mà hùng tráng hiện ra trong não hải của Diệp Phàm. Sau khi minh ngộ, chỉ thấy ấn ký nơi mi tâm của Diệp Phàm sáng lên. Ngay sau đó, chỉ thấy trên tay anh ấy, thanh kiếm vàng rực hiện ra. Tích tắc, Diệp Phàm đã cầm kiếm vung lên ngưng tụ năng lượng thiên địa vào trong đó. Chớp mắt, kiếm trong tay anh ấy đã bổ về phía đối thủ. Chứng kiến một đòn của Diệp Phàm bổ tới, Yến Vân Loạn lập tức phải dùng ra pháp bảo để phòng ngự. Một chiếc chuông khổng lồ bao phủ lấy cơ thể hắn. Sau đó là uỳnh một tiếng, hai bên va chạm, tạo ra chấn động khủng bố tỏa ra khắp nơi này, kinh khí như muốn phá nát cây cối xung quanh. Thế nhưng, sau một đòn đó, cũng không biết Yến Vân Loạn đã dùng cách nào, hắn ta lại nhốt được Diệp Phàm vào bên trong. Nhìn cảnh tượng mình bị khóa chặt trong chiếc chuông đẩy lôi điện kia, Diệp Phàm vẫn vô cùng bình tĩnh quan sát. Còn ở bên ngoài, Yến Vân Loạn lại dẫn động thiên kiếp đánh xuống chiếc chuông khổng lồ kia, hắn ta muốn mượn thiên kiếp bổ xuống đầu Diệp Phàm. Ngay lập tức, Diệp Phàm phải trực diện đối đầu với thiên kiếp, thế nhưng đã trải qua một lần. Những thứ này vẫn chưa thể làm khó được nam chính. Cuối cùng, anh ấy đã đập tan được thiên kiếp. Sau đó, Diệp Phàm liền một đường lao ra muốn lấy mạng Yến Vân Loạn. Tuy nhiên, đúng vào khoảnh khắc Diệp Phàm sắp bắt được tên kia thì lại có một vị đại năng của Tề Sư Phủ bất ngờ đi tới ngăn cản. Sau đó, ông ta liền mời Diệp Phàm gia nhập Tề Sư Phủ. Đáng tiếc, nam chính trước những lời mời ấy đều khéo léo từ chối. Tiếp theo, cáo từ mấy tên này, Diệp Phàm mau chóng rời khỏi nơi đây. Chẳng bao lâu sau, anh ấy đi sâu vào bên trong thì vô tình cảm ứng được sự có mặt của Đoạn Đức. Đồng thời, anh ấy lại thấy Đông Phương Dã cũng có mặt ở đây. Bởi vậy, Diệp Phàm đến lên kế hoạch cho Đoạn Đức một vố. Ngay xong, mọi người liền chia nhau ra hành động. Ngay khi Đoạn Đức di chuyển, Đông Phương Dã đã liền bám theo. Đúng vào lúc khoảnh khắc Đoạn Đức ngồi trên chiếc bát đi vào trong trận pháp, hắn ta ngay lập tức bị lôi điện từ trên trời cao đánh xuống, làm toàn thân tê liệt như bị điện giật. Đồng thời từ trên trời cao, Đông Phương Dã cùng cầm cây lang nha bổng trong tay, bổ thẳng xuống đầu Đoạn Đức. Khoảnh khắc đó, chỉ thấy bong một tiếng, Đoạn Đức bị gõ choáng, toàn thân đứng hình trong giây lát, thậm chí còn chẳng nhìn nổi kẻ ra tay. Xử hắn xong, Diệp Phàm cùng Đông Phương Dã bắt đầu màn lột đồ, toàn bộ bảo vật đều bị hai người lôi ra và lấy sạch. Và liệu rằng tiếp theo, số phận của Đoạn Đức sẽ là gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!